Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Nghệ thuật sáng tạo. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm phần lan can, sân chơi và ban công của ngôi nhà. Sơn toàn bộ phần ngoài. Sơn làm sao cho các điểm nhấn nổi bật từng phần, cho nó tôn lên sự sang trọng cũng như vững chắc của ngôi nhà. Xin mời các bạn chú ý đón xem. Đây là tiết mục lắp đặt phần lan can, sân chơi và ban công. Và đây là tiết mục sơn nót. Để cho phần sơn màu của ngôi nhà có màu tươi sáng và bền màu, các bạn nên sơn 2 nước sơn nót.
Đây là phần sơn màu, các bạn cũng nên sơn hai nước để cho phần màu được tươi màu và bền đẹp.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu thấy đẹp, các bạn hãy nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ giúp mình. Mình xin chân thành cảm ơn.